Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc chiếc lá nhỏ xinh như thế này nhé. Nguyên liệu để mình sử dụng cho cái chiếc lá này trong hướng dẫn này thì mình sử dụng đó là sợi dệt trơn, kim móc là kim 2.5mm. Tuy nhiên thì các bạn cũng có thể thay đổi tùy ý. Chỉ có điều là khi mà các bạn thay đổi kim và sợi nhỏ đi ý, thì cái sản phẩm của mình nó cũng sẽ nhỏ hơn và ngược lại. Ngoài ra thì mình cần dùng đến kéo và kim khâu nữa nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình là 10 mũi bính ạ. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 và 10. Sau đó thì mình sẽ móc hai cái phần lá này, cầm hai bên lá sang hai bên của cái chuỗi bính này nhá. Thì đầu tiên mình quay sang bên này, các bạn sẽ bỏ qua cái mũi bính đầu tiên này. Mình sẽ tạo mũi móc vào các mũi móc tiếp theo, vào 8 mũi bính tiếp theo. Thì 6 mũi đầu tiên các bạn sẽ làm với cái chiều dài mũi tăng dần ạ. Đây ạ. 1 nhá. Mình dùng cái ngón tay này để đỡ lấy cái mũi móc. 2. Mũi thứ hai dài hơn mũi thứ nhất. Tương tự như thế đến tận mũi thứ 6 ạ. 3 4 5 6. Hai mũi sau đó thì các bạn sẽ móc ngắn hơn. 1 2. Rồi sau đó thì các bạn sẽ trượt cứ qua 2 dây 1 nhé. 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này, 6 7 và 8 ạ. Mình đi thêm một mũi bính nữa. Đây là một bên lá đấy ạ. Sau đó thì mình sẽ lật lại móc về phía còn lại của cái chuỗi bính bắt đầu. Thì các bạn cũng 6 mũi đầu tiên các bạn sẽ tăng dần cái chiều dài mũi móc nhé. Thì mũi đầu tiên các bạn móc vào đây. Đây ạ, các bạn nhìn nhé. 1 này. Cách mũi như này, mình móc vào cái mũi này. 1 2 3 4 5 6. Đây ạ, theo chiều dài mũi tăng dần ạ. Mũi thứ 7 và mũi thứ 8 thì mình sẽ lại giảm đi. Rồi các bạn sẽ lại cứ thế trượt qua 2 dây 1 1 2 3 4 5 6 7 8. Các bạn quay đầu lại, mình sẽ móc vào cái mũi này. Để có cái GG đổi lên thì các bạn sẽ móc một mũi đơn vào đây để cho nó như này, để cho nó hạ cái G ấy xuống. Thi thoảng mình như kiểu hơi bị khuyết tật ngôn ngữ một chút. Sau đó thì các bạn sẽ chỉnh lại nhé. Đây mình sẽ chỉnh lại hình dạng cái lá. Và giấu cái phần chỉ thừa này đi. Các bạn sẽ đưa ra tại cái chỗ mà chân mình móc mũi đơn này.
Rồi các bạn sẽ luồn ở bên dưới những cái mũi ở bên dưới cái phía sống gân lá này để giấu cái phần chỉ này đi nhá. Như vậy là mình đã hướng dẫn xong cách các bạn móc một chiếc lá như thế này rồi ạ. Rất là đơn giản thôi ạ. Mình có thể sử dụng chiếc lá này để trang trí hoặc là để làm khuyên tai, tùy ý nhé. Chúc các bạn thành công và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Tràng My nếu các bạn thích cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.